Xin chào mừng cô chú anh chị và các bạn trở lại với kênh của Người Đà Nẵng. Hôm nay mình muốn mời mọi người đi xem cầu rồng phun lửa phun nước cùng mình. Mình cứ nghĩ mình đến nơi hơi muộn một chút thôi, nhưng khi đặt chân đến đây thì mình mới nhận ra là đã không còn chỗ để đứng nữa. Cuối tuần nào cầu rồng cũng đông, nhưng tối hôm nay thật sự là vượt ngoài những gì mình từng thấy. Chỉ cần nhìn dòng người trước mặt là cũng đủ hiểu là muốn tìm được một chỗ thật là đẹp để xem cầu rồng phun lửa phun nước gần như là điều không thể. Những ai đến sớm thì đã có chỗ ngồi và ghế của các quán nước thì gần như là kín hết. Người đến sau thì đứng thành từng lớp, ai cũng cố tìm cho mình một khoảng trống nhỏ để chờ cây cầu bắt đầu biểu diễn. Có lẽ một phần vì tối nay ngay bên kia đường cũng đang diễn ra chương trình ca nhạc cuối tuần. Hai dòng người gần như hòa vào nhau, một bên chờ xem biểu diễn và một bên cầu rồng phun lửa, và tất cả đã tạo nên khung cảnh đông chưa từng thấy. Cuối cùng thì mình định bỏ ý định là tìm một góc đẹp để quay, thay vào đó là đứng tận ngọn mép đường, cách cầu rồng hơn 300 mét đó cả nhà. May mà mình vẫn mang theo cái gậy máy quay, như vậy vẫn có thể đưa máy lên cao để ghi lại khoảnh khắc này. Rồi khoảnh khắc mọi người chờ đợi cũng đã đến. Những cột lửa đầu tiên bùng lên giữa màn đêm. Tiếng reo hò vang khắp bờ sông Hàn. Sau những đợt phun lửa thì cầu bắt đầu phun nước đây cả nhà. Điều thú vị là tối nay gió lại thổi về đúng hướng của mình cả nhà. Làn nước bay theo gió bay rất là xa, có người vội vàng chạy tránh, có người thì lại đứng yên giang tay đón những hạt nước đầu tiên. Đợt này gió mạnh cho nên khả năng được rất nhiều lọc. Người Đà Nẵng hay đùa đây là lọc rồng nữa cả nhà. Ướt một chút nhưng mà vui. Khi màn trình diễn vừa khép lại thì biển người lập tức chuyển động cả nhà. Có người tranh thủ ra về thật nhanh vì sự lát nữa bị kẹt xe. Có người thì vẫn còn nán lại chụp vài tấm hình cuối cùng. Chắc là mình cũng phải tranh thủ ra lấy xe sớm, tại vì nếu chậm thêm vài phút nữa thì len qua dòng người sẽ còn khó hơn rất là nhiều. Bây giờ mình tắt máy quay, sau đó lấy xe để lên cầu rồng, rồi quay không khí của cầu rồng sau khi phun lửa phun nước cho mọi người cùng xem nha. Có lẽ đây là một trong những đêm đông nhất mà mình từng chứng kiến ở cầu rồng. Đà Nẵng vẫn luôn có những buổi tối rất bình yên, nhưng cũng có những đêm cả thành phố như cùng đổ về một nơi cả nhà. Nếu cô chú anh chị và các bạn đã từng có mặt trong những đêm đông nghịt người như thế này ở cầu rồng thì hãy chia sẻ cảm nhận của mình ở phần bình luận nha. Bây giờ mình sẽ quay hết đoạn đường đi qua cầu rồng
thì xin phép dừng video. Mình xin cảm ơn cả nhà rất là nhiều vì đã xem hết video. Nếu cả nhà yêu thích video này thì cho mình xin một like và một đăng ký kênh để ủng hộ tinh thần của người Đà Nẵng sớm ra nhiều video về thành phố xinh đẹp này.